Ubisoft chi tiết thỏa thuận với Microsoft sau khi thương vụ Activision Blizzard thành công. Việc mua lại Activision Blizzard của Microsoft đã hoàn tất và Ubisoft đã tiết lộ thành công này có ý nghĩa gì với dịch vụ trò chơi của họ. Ubisoft mới đây đã chia sẻ thông tin chi tiết mới về thỏa thuận của họ với Microsoft cấp cho họ quyền phát trực tuyến trên nền tảng đám mây đối với các trò chơi Activision Blizzard. Bản thân thỏa thuận này đã được công bố lần đầu tiên vào mùa hè, nhưng chỉ có hiệu lực khi Microsoft hoàn tất việc mua lại Activision Blizzard vào ngày 13 tháng 10. Ngay cả trước khi đạt được thỏa thuận nội dung mang tính bước ngoặt đó, Ubisoft đã nhấn mạnh rằng việc Microsoft mua lại Activision Blizzard là tin tốt cho ngành công nghiệp trò chơi nói chung. Sự thành công của thương vụ chắc chắn có lợi cho Ubisoft vì công ty đã giành được quyền phát trực tuyến trên nền tảng đám mây rộng rãi cho danh mục trò chơi khổng lồ của nhà sản xuất Call of Duty như một phần trong nỗ lực mua chuộc của Microsoft nhằm giành được sự chấp thuận theo quy định cho giao dịch trị giá 68,7 tỷ đô la. Phó Chủ tịch phụ trách quan hệ đối tác chiến lược và phát triển kinh doanh của Ubisoft là Chris Early hiện đã xác nhận rằng thỏa thuận này sẽ mở ra sự xuất hiện của các trò chơi Activision Blizzard trên dịch vụ đăng ký Ubisoft bên cạnh việc củng cố các dịch vụ trò chơi phát trực tuyến trong tương lai của công ty. Và mặc dù thỏa thuận chỉ bao gồm các trò chơi hiện có của nhà phát triển Activision Blizzard và bất kỳ trò chơi nào sẽ phát hành của họ trong 15 năm tới, Chris Early đã làm rõ rằng quyền trò chơi phát trực tuyến là vĩnh viễn. Nói cách khác, Ubisoft sẽ luôn có quyền mở dịch vụ game trực tuyến đám mây đối với bất kỳ tựa game nào của Activision Blizzard được phát hành cho đến cuối năm 2038. Microsoft đã hoàn toàn thoái vốn quyền dịch vụ phát trực tuyến trò chơi trên nền tảng đám mây của giao dịch mua mới nhất, vốn là nền tảng trong chiến lược giành được sự chấp thuận của CMA đối với việc mua lại Activision Blizzard. Ở một số thị trường, Ubisoft đã mua độc quyền các quyền đó, trong khi họ chỉ mua được giấy phép phân phối không độc quyền ở các thị trường khác. Việc mua được giấy phép phân phối không độc quyền đã xảy ra ở Liên minh châu Âu, vì những nhượng bộ mà Microsoft đưa ra cho Brussels bao gồm cam kết rằng bất kỳ ai mua trò chơi Activision Blizzard trong tương lai sẽ có thể chơi trực tuyến trò chơi đó qua nền tảng mà họ lựa chọn chứ không chỉ Xbox Cloud Gaming. Danh mục các trò chơi Ubisoft đã có sẵn để chơi trực tuyến qua dịch vụ Lunar của Amazon. Mặc dù Ubisoft không cung cấp giải pháp chơi game trên nền tảng đám mây của riêng mình, và mặc dù thỏa thuận này cải thiện cơ hội phát triển nền tảng phát trực tuyến trò chơi thành công, Early cho biết công ty vẫn đang chờ xem thị trường sẽ phát triển như thế nào trước khi quyết định những cam kết đó. Trong thời gian chờ đợi, Ubisoft sẽ tìm cách cấp phép các trò chơi của Activision Blizzard cho các nhà cung cấp dịch vụ phát trực tuyến trên nền tảng đám mây khác, bên cạnh việc cung cấp chúng cho các thành viên Ubisoft. Vẫn chưa có mốc thời gian cụ thể về thời điểm các tựa game sẽ được thêm vào dịch vụ đăng ký, vì công ty đã chờ đợi việc mua lại chính thức trước khi bắt đầu đưa chúng lên Ubisoft. Trong tương lai, Early kỳ vọng các dịch vụ đăng ký sẽ tiếp tục phát triển phổ biến, nhưng điều đó không phải trả giá bằng các phương thức phân phối khác. Giải thích rõ hơn về điểm đó, giám đốc điều hành cho rằng những phương thức phát hành trò chơi như phát hành đĩa game vật lý sẽ không bao giờ hoàn toàn biến mất. Do đó, thỏa thuận phát trực tuyến trò chơi Activision Blizzard trên nền tảng đám mây của Ubisoft chỉ đơn thuần là sự tiếp nối những nỗ lực của công ty nhằm phát triển hoạt động kinh doanh của mình bằng cách làm cho việc chơi game trở nên dễ tiếp cận hơn, Early kết luận.